thưa quý đại tế Chúa, quý con dân của Chúa, không bị vô cớ mà chúng ta đến đây. Cho nên khi chúng ta tiếp nhận Chúa Giêsu cũng như chúng ta đến trong nhà thờ này là cái cớ mà Chúa Giêsu đã cho chúng ta đến đây. Bởi thế nên của Chúa Ngài đem chúng ta đến là cái cớ, chứ không phải là chúng ta tự nhiên chúng ta muốn đến đây là được. Cho nên khi đến với nhà thờ, đến với hội thánh Chúa, mà buổi sáng chúng ta chuẩn bị đó là Thánh Linh Chúa cho chúng ta làm, Thánh Linh Chúa cho chúng ta chuẩn bị. Nên lòng của chúng ta rất là mong muốn đến với hội thánh Chúa. Chúng ta amen không? Cho nên rất cảm ơn Chúa vì lắng nghe tiếng Chúa. Lắng nghe là vấn đề, mà nghe được tiếng Chúa hay không có vấn đề khác nữa. Cách đây 2017 á, tức là cái năm đó là một sư Lộc, tôi với một sư Út cũng như Vincent cũng có một người nói về tiên tri. Họ dạy về cái lớp về tiên tri, họ nói tiên tri, nói cho một sư Lộc, nói cho một sư Út, nói cho Vincent, nói cho tôi. Nhưng mà riêng tôi thì ông nói như thế này: ông á, có cái Zoom á là online á, là 2017 á, lúc đó là chưa có Covid mà cũng chưa học online gì cả. Ông hãy tiếp tục đi nha. Lắng nghe tiếng Chúa là nói qua ông. Sự kêu gọi Chúa là qua ông, qua bài giảng. Sự kêu gọi Chúa là qua bài giảng, qua ý muốn tốt ở từ ông. Cho nên ông nói qua tôi cho đây là điều mà Chúa kêu gọi. Sự kêu gọi nó ba bước. Thứ nhất là kêu gọi về phổ thông. Thứ hai là sự kêu gọi Chúa qua cá nhân của mình là bằng gì? Bằng bài giảng. Là thứ ba là kêu gọi bằng đặc cách ở hoàn cảnh nào. Cho nên đây là một trong những cá nhân chúng ta được Chúa kêu gọi, vì nếu là một con cái của Chúa, nếu nha là một con cái của Chúa, tiếp nhận Chúa Giêsu làm chủ cuộc đời của mình mà không thấy sự kêu gọi của Chúa với mình và mình với Chúa, thì quả là mình là cái người coi như là con cái của Chúa, mang danh con cái của Chúa, mà tiếng Chúa gọi mình á mình không nghe được á, thì quả là người cha gọi con mà con không là nghe. Cầu nguyện là một trong những cái điều mà chúng ta tiếp xúc với Ngài. Cầu nguyện là cá nhân chúng ta tiếp xúc với Ngài. Cầu nguyện là nói chuyện với Ngài. Cầu nguyện là sự quan hệ chúng ta với Ngài, và liên tục mỗi ngày như vậy thì cầu nguyện là nối gốc với nhau. Sự liên hệ đó là chúng ta với Ngài. Sự kêu gọi của Chúa từ Đức Chúa Trời kêu gọi qua một cá nhân đó, khi tiếp nhận Chúa Giêsu làm chủ và địa vị họ làm con của Ngài, thì Ngài đang luôn luôn theo dõi xem người đó, và luôn luôn trao tạo mọi hoàn cảnh cho người đó, và người đó gặp chính mình Chúa với họ. Chưa đó là cuộc đời của tôi mà ngã xuống đây á, chưa có hoàn cảnh nào mà nói rằng tôi tự nhiên hết á. Có những hoàn cảnh bị ngã xuống, có những hoàn cảnh bị sập nghiệp, có những hoàn cảnh đau ốm, có những hoàn cảnh bệnh tật, nhưng mà cuối cùng hallelujah có gặp Chúa vào những hoàn cảnh đau khổ như vậy. Sự bế tắc con người, sự cuối cùng con người là bắt đầu của Đức Chúa Trời. Cho nên trước đó lỗ tai tôi nghe đồn về Chúa, nhưng mà bây giờ thì mắt tôi thấy rõ Chúa là ông Gióp được kêu gọi bằng gì? Bằng qua những bài giảng, qua những điều mà cảm thức đến cái lòng của ông. Ông Phaolô té xuống ngựa là kêu gọi gì? Qua sau như bắt ta qua những bài giảng. Và chúng ta thấy một hoàn cảnh kêu gọi ở đây là kêu gọi ông Phi-rơ là kêu gọi gì? Đặt cách một hoàn cảnh đó. Và trong một hoàn cảnh, trong biến cố hoàn cảnh, trong mặt nghịch lý hoàn cảnh, ở đây chúng ta thấy về các môn đồ của Chúa khi lên thuyền, và họ qua bờ bên kia, họ qua bên bờ bên đó là Matthew đoạn thứ 14 câu 34 đó là qua bờ ghi lên sự hết, đó là hướng tới của họ. Nhưng mà trong đêm từ 3 giờ sáng đến 6 giờ sáng đó thì họ bị bão tố, họ bị giật gió ngược vào trong thuyền của họ, rất là khó khăn. Cho nên chúng ta thấy ở trong cái sự kêu gọi của ông Phi-rơ đây là ở trong một sự khó khăn rất là lớn đối với cuộc đời của ông. Cảm ơn Chúa vì chúng ta thấy rằng năm 2017 đó, khi mà bắt đầu Covid bắt đầu lên đó, thì các nhà thờ chúng ta đóng cửa hết. Thì tôi mới thấy một điều, đó là khi mà tôi đụng chạm được lời Chúa qua phương pháp học kinh thánh người của Chúa, thì chúng tôi tổ chức những cái nơi học không ai trong Zoom mà tại gia đình của chúng tôi, và tôi học tại đó. Lần đầu tiên thì có một sư Lộc cũng như một số có dự, một số không có dự, nhưng mà có một số anh Tùng cũng có dự ở đó. Thử sự từ đó, và tôi thấy rằng đây là sự kêu gọi chính mình đối diện với cái việc mà Chúa cho mình làm. Và tôi làm trả giá có thời gian rất là dài, nhưng mà kết quả giá trị tôi thấy là cái môn học phương pháp người của Chúa rất là giá trị đó. Sự kêu gọi trực tiếp đó là trực tiếp qua hoàn cảnh. Cho nên sự kêu gọi trực khởi qua hoàn cảnh đó, qua công việc đó, và tôi thấy đây là điều mà ích lợi. Hôm nay tôi chia sẻ với anh chị em biết rằng lắng nghe tiếng Chúa là vấn đề, nhưng mà nghe được tiếng Chúa là vấn đề khác.
lắng nghe trong hoàn cảnh khó khăn, hoàn cảnh áp lực, hoàn cảnh mà làm cho chúng ta thấy rằng lắng nghe được tiếng của Chúa trong lúc đó mới là quan trọng. Giữa một thế giới ồn ào như thế này, giữa một thế giới ồn ào như thế này, và Chúa nói rằng các môn đồ của Chúa lúc bão tố như vậy đó, Chúa nói rằng hãy yên lòng đi, ta đây, đừng có sợ. Đây là sự kêu gọi của Chúa như thế nào? Ngài kêu gọi đừng có sợ vì ta đây. Nhưng mà các môn đồ của Chúa ngay từ lúc trong hoàn cảnh đó, họ hoàn toàn không nhận ra được tiếng mà Chúa nói. Được lắm, và 5-7 mớ đất trong tay là đất ngon lành lúc đó. Cũng là người này người nọ cũng là lòng cho tôi rất là nhiều. Nhưng mà sau đó sập tiệm thì tôi mới nghĩ rằng thôi bỏ Chúa đi. Việc làm ăn phải ra làm ăn chứ. Tôi cảm giác tôi lúc đó tôi muốn bỏ Chúa. Muốn bỏ Chúa. Tại vì lúc đó tôi thấy là mình không còn cái gì vô vọng rồi, không còn cái gì nữa cả hết. Nhưng mà có một sư Trần Văn Hiền đó, ông rất thân thích, bây giờ ông cũng còn hầu vị Chúa ở tại Bình Sơn, Long Thành. Ông đến nói với tôi, ông nói, ông đi hầu Chúa đi, ông đi hầu vị Chúa đi. Nhưng mà tôi không nghe ông, vì lúc đó là tôi nghĩ cái chuyện mà tôi đang tìm cách sâu trả nợ chứ không có tìm cách ông nói câu này tôi. Nhưng mà đến cái lúc đó tôi nằm nhiều ngày tháng như vậy, tôi nằm tôi suy nghĩ thì cái tiếng nói của ông ở trong lỗ tai của tôi. Thì lúc bây giờ tôi biết đúng là tiếng nói Chúa gọi người đó qua cái hoàn cảnh đó, qua người đó để mà Chúa kêu gọi. Lúc bây giờ tôi bắt đầu tôi hầu vị Chúa, và hầu vị Chúa cho đến tới bây giờ thì nợ nần công việc khó khăn Chúa là trả. Và bây giờ tôi cảm thấy là đức tin của mình thấy là ở trong Chúa, mình có kinh nghiệm, có một sự thử thách rõ ràng, cho nên hầu vị Chúa ở đâu tôi vẫn bình an, rất là bình an. Cho nên cảm ơn Chúa vì kinh nghiệm đức tin của mình đó, qua thử thách như vậy đó mình cứ trải dài được. Cho nên một con cái của Chúa thật sự ra để đời sống của mình được sự kêu gọi. Ông Phaolô ông nói là người mà thuộc linh mà ông Phaolô ông coi, ông nói rằng rất yêu mấy anh chị em. Ông coi anh chị em như người bố nuôi và cha với con vậy đó. Cho nên khi ông nói rằng có những điều mà ông nói với hội thánh Thessalonica đó, ông nói là có những điều cần phải nói, tại vì nói để dạy dỗ, nói để giúp đỡ, nhưng mà tiếng nói đó không ích lợi. Họ là suy nghĩ nhiều cái mà ông Phaolô ông chịu không nổi. Ông nói là cái việc mà ông nói đó là cái việc gì? Là ông nói đem tấm lòng ông nói lại với hội thánh. Để như vậy mỗi ngày hội thánh được phát triển, mỗi ngày hội thánh được nâng đỡ, được khích lệ, được ra đây. Nhưng vì có được sự kêu gọi cá nhân của người đó, và nhiều người đó ở tại hội thánh đó họ chưa đụng chạm được, chưa hiểu được vì tiếng Chúa ở trong đời sống của họ, thì họ sao? Họ nghĩ đến cái nghĩ đến cái việc khác, và họ làm cho bất bỏ, hay là nhiều điều khác nữa xảy ra. Cho nên ông Phaolô đó như người phụ nuôi vậy đó, như người cha nói với người con vậy đó. Tình yêu của ông nói như ở trong tôi nhất là như là một giọt nước mắt nói với anh chị em vậy đó, nói bằng nước mắt có như vậy, tấm lòng như vậy. Cho nên sự thân thể của một người hầu vị Chúa, thật sự lòng của họ muốn rằng anh chị em được sự kêu gọi mật thiết với Chúa. Chúa của mình khi nhận được lời nói, sự khuyên lơn đó là cho mình, chứ không phải là đó vì mình để mình có thể vứt bỏ một điều gì khác. Cho nên đời sống của tôi nghĩ luôn luôn là Chúa kêu gọi tôi bằng cách là qua quý đề tắc của Chúa, giúp đỡ tôi rất là nhiều, chứ không phải là bây giờ muốn làm mục sư là đứng trên tòa giảng là giảng được đâu. Mới bước ra là bị đánh rồi, bị trả giá rồi, mới bước ra là bị thử thách rồi. Cho nên quý đề tắc của Chúa để giúp đỡ qua những khích lệ đó. Tôi muốn nói rằng hiện tại bây giờ nhìn ra bên ngoài chúng ta mới thấy sự ồn ào của thế giới ngày hôm nay rất là nhiều, mà bên trong hội thánh của chúng ta như thế nào, nghĩ như thế nào mới là quan trọng. Khi vào tháng 5 ngày 2021 đó, chúng ta thấy nhiều điều xảy ra trên đất nước Việt Nam của chúng ta, ảnh hưởng rất là nhiều, dịch lệ rất là nhiều. Giữa Covid đó khủng khiếp lắm, giữa Việt Nam đó giết biết bao nhiêu người chết, từ ngày 24 tháng 4 đến 2021 đó đến tháng 10 chúng ta biết chết dịch lệ xảy ra biết bao nhiêu người trên Việt Nam của chúng ta mà họ chưa được cứu. Cảm ơn Chúa vì chúng ta đọc qua Kinh Thánh, qua đoạn Kinh Thánh này tôi thấy rằng khi mà một cái người đi biển mới thấy sự dấu ngược đó nó rất là trả giá. Dấu ngược đó là khó khăn, mà ở trong hoàn cảnh mà như thế này, ở trong hoàn cảnh mà thế giới như thế này, ở hoàn cảnh chiến tranh như thế này đó, mà con cái của Chúa ở bên trong hội thánh họ suy nghĩ một điều mà không có nhìn ra bên ngoài mà nhìn bên trong á, chính mình á với Chúa mới là quan trọng. Cho nên đời sống hôm nay tôi muốn nói với anh chị em, kêu gọi anh chị em, lời Chúa hôm nay với anh chị em cũng như chính Chúa Giêsu kêu gọi ông quý vị ra tiếp dốc với cá nhân của mình và kinh nghiệm cá nhân của mình, nhận biết Chúa và tìm hiểu Chúa, biết Chúa. Rồi vấn đề mà nhận biết Chúa là vấn đề khác nữa, bước đi với Chúa và hầu vị Chúa càng khác nữa.
không phải tin Chúa Giêsu, tin nhận Chúa Giêsu là xong, là coi như lúc đó chúng ta đã là con cái của Chúa, là về với Chúa. Có địa vị thánh thì có, nhưng mà trả giá trong vấn đề để nên thánh đó là phải trả giá nhiều điều khác, nhiều hoàn cảnh khác, nhiều điều xảy ra khác, phải hiểu được tiếng của Chúa cho mình như thế nào, qua hoàn cảnh như thế nào, với đó lúc đó mới nhận biết Chúa. Mà khi nhận biết Chúa thì đời sống của chúng mình thế nào, mới gần gũi Chúa và Chúa với mình, và bây giờ mình phải tiến bước vào nơi mà thờ phượng Chúa, nơi hậu thánh Chúa để thờ phượng Chúa. Lúc đó chúng ta ý thức rằng đời sống chúng ta đang đối diện với Ngài. Khi chúng ta bước vào nơi thờ phượng Chúa, nơi hộp nhà thờ này là cái phương tiện chúng ta đến thôi, nhưng mà bước vào đây chúng ta ngồi đây chúng ta đang thờ phượng Chúa, làm cho chúng ta ngưỡng vọng về nơi Chúa. Bất cứ một hoàn cảnh nào bên ngoài không hề hẳn. Chúa dạy cho Phi-rơ như vậy, bắt đầu một thử nghiệm cho Phi-rơ như vậy. Hoàn cảnh với Ngài không hề hẳn, nhưng mà làm được, làm ông tập trung và nhìn thẳng về Chúa và nhìn hướng đi của Chúa muốn ông làm. Chúng ta có cầu xin Chúa này ban phước để con thấy một đường hướng mà Chúa dạy con không? Hay là chúng ta đến đây một sự lo ra, một sự mà thờ phượng Chúa không một ý nghĩa gì cả. Đời sống chúng ta hai vấn đề mà chúng ta cần phải nói, đó là thờ phượng Chúa. Càng sống ở trên đất này là thờ phượng Chúa mỗi ngày. Thờ phượng Chúa là gì? Hát thánh ca tôn vinh Chúa và ngợi khen chúc tụng danh của Ngài. Tất cả mọi việc Ngài sẽ làm được, trên bệnh tật đau ấy, thờ bất cứ năng đây nào, thờ phượng Chúa, cứ thờ phượng Chúa. Và điều thứ hai, chúng ta tập trung cầu nguyện chính cá nhân của mình với Chúa, Chúa với mình. Đó là hai vấn đề mà Ngài dựng chúng ta có một cuộc sống rõ ràng ở trên đời sống này. Mà ông Phi-rơ lúc bây giờ ở trong Bảo Tố, anh chị em biết từ mà 3 giờ sáng đến 6 giờ sáng mà giờ của Roma đó, ở trong vùng biển Galilee đó, từ đông bắc đến tây bắc, mà chúng ta thấy chiếc thuyền đó vượt qua bờ bên kia để đến ngay chỗ câu 34 đó là Gennesaret đó, là phải đến đó. Nhưng mà ở giữa bão biển mà ập đến và giống ngược như vậy thì họ chịu rất nhiều tranh đêm. Thế nỗi mà bây giờ cái áp lực đó, hoàn cảnh đó làm cho tâm trí họ không còn nhìn biết Chúa Giêsu là ai nữa ta. Thế nỗi Chúa phán hãy yên lòng đây, ta đây, đừng có sợ, ai đây. Chúa nói như vậy đó. Chúa nói tất cả các môn đồ của Chúa mà không ai nhận ra cả. Có thể Chúa nói ngày hôm nay với thế giới này, với hậu thánh Chúa với chúng ta đây, có Chúa nè, Chúa hiện diện mọi nơi, chúng ta nói nhưng mà không thấy rằng Chúa có với chúng ta hay không. Các môn đồ ngày xưa cũng vậy đó, không biết vì Chúa, vì hoàn cảnh ập đến, vì bão táp ập đến, vì cuộc đời nào ập đến, vì xã hội nào ập đến, vì tiền tài ập đến, vì cuộc sống ập đến, mà chúng ta không thấy Chúa Giêsu đấu của mình. Môn đồ của Chúa ngày xưa cũng như vậy đó, không thấy Chúa gì cả hết, nghe tiếng Chúa nói nhưng mà không biết Chúa, không có nghe, không có còn nghe lắng nghe được gì cả hết. Cho đến khi chúng ta thấy rằng ông Phi-rơ ông nói nếu phải Chúa, ông nói câu rất là mạnh, nếu phải Chúa thì hãy tiếp con đi trên mặt nước đến cùng của Ngài. Nếu phải Chúa là một sự nghi ngờ hoang mang hoàn toàn ở trong một tâm trạng, nghĩa là không bao giờ nghĩ rằng có Chúa như vậy. Và ông nói rằng nếu phải Chúa xác định được, cho nên Đức Chúa Giêsu nhìn thấy được trong tấm lòng của ông. Và ông Phi-rơ bây giờ ông cầu xin giữa một số người môn đồ của Chúa không xin. Nếu phải Chúa cho ông đi trên mặt nước là đến cùng với Ngài, mà môn đồ của Chúa không có xin. Chúa thấy trước một vấn đề, nhưng mà không phải tới lúc đó là Chúa cho ông Phi-rơ là hành động liền đâu. Thì Chúa nói là nếu phải Chúa, ông nói nếu phải Chúa thì Chúa nói bước đi. Thì lúc bây giờ chân ông chọn với nước, lúc đó là lúc ông biết rằng 100% là Chúa đâu của ông. Cái đời sống của chúng ta đi tin Chúa là vấn đề, mà nhận biết Chúa là vấn đề khác, và hầu việc Chúa là vấn đề khác, chúng ta dâng hiến là vấn đề khác. Đời sống chúng ta chưa tiếp giáp với những đức tin của mình, thử nghiệm với mình, thì đừng bao giờ nói rằng tôi làm mọi việc mà Chúa cho tôi làm. Chưa tiếp giáp, chưa lấy những hoàn cảnh đó làm nên cho mình sống trên hoàn cảnh đó và tiếp cận những hoàn cảnh đó, thì chưa bao giờ nói rằng hầu việc Chúa đến tất cả. Chỉ là hình thức ở bên ngoài, hay là hầu việc Chúa với một cái tâm trạng nào, cảm xúc nào đó mà thôi, chứ không bao giờ có thể là hầu việc Chúa bằng tấm lòng. Cho nên trên thuyền ông bước xuống cao 29 đó, ông nghe được tiếng của Chúa rõ ràng. Và lúc bây giờ lòng của ông nhìn biết được trong bão táp, được nghe được tiếng của Chúa, trong khi mà gió là gió ngược và bão táp trong cuộc đời của ông nghe được tiếng của Chúa. Thật sự anh chị em biết không, trong hoàn cảnh dân hiến đó, ở trong dân hiến ở trong cái châm ngôn đoạn 2 câu 9 đó, tại sao chúng ta phải dâng cái của vật đầu mùa? Tại sao chúng ta phải dâng cái đầu mùa, dâng cái của
Bắt đầu mùa mà Cựu Ước nói như vậy. Tại sao như vậy? Tại sao người đồng bào quá dâng hiến mà Chúa là khen, mà người giàu có dâng mua thừa Chúa không khen? Đời sống của chúng ta lúc nhận biết Chúa Giêsu, đời sống chúng ta nhận biết chính Chúa của mình, việc làm của mình ưu tiên đầu hết cho Chúa, ưu tiên một cho Chúa, không có điều gì mà chúng ta để phía sau, mà Chúa đi phía sau chúng ta hết. Bất cứ một hoàn cảnh nào đối diện cầu nguyện, bất cứ hoàn cảnh nào cầu nguyện. Lúc bây giờ bắt đầu bước đi trên đó thì Chúa Giêsu huấn luyện cho ông Phi-rơ một cái nhịp bước thứ hai nữa, đó là đi trên mặt nước, và ông sụp xuống nước. Thật sự đời sống của chúng ta lắm lúc cũng có thể bị như vậy. Cảm giác, đức tin mà sống trên cảm giác, việc làm cảm giác. Có khi chúng ta làm rất hăng sai, lời Chúa thì không hảo, và cuối cùng Thánh Linh không được đụng chạm, và cá nhân chúng ta không hiểu gì hết, đụng chạm tới là chúng ta bỏ đi. Y như chùm gỡ vậy đó, nó không có cái chân ở đâu hết á. Nền tảng tín lý lẽ thật lời của Đức Chúa Trời là xây dựng từ bên trong hậu thánh của Ngài. Và hậu thánh của Ngài nếu mà trong vấn đề cá nhân của mình quyết định hay không, và trước khi đến hậu thánh có trật tự hay không. Có nghĩa là gia đình Heli đó, một gia đình hầu việc Chúa đó, nhưng mà không tìm hiểu lời Chúa. Con cái thì sao đi một cái chỗ không lắng nghe tiếng của Chúa, thì lời Kinh Thánh sau bên nhất nó làm diệt cả ông và hai đứa con. Thiếu lắng nghe lời Chúa. Và công vụ đoạn 5 đó chúng ta thấy Savila và Anani đó không lắng nghe được tiếng của Chúa. Vậy Thánh Linh của Chúa phán dạy rằng hãy dâng của đó trực tiếp lên đền thờ nhà Chúa, nhưng mà họ giữ lại số của dư đó, không lắng nghe được tiếng Chúa thì họ chết đi bởi tại đó, tại đền thờ của Chúa. Cho nên lắng nghe của Chúa rất là quan trọng trong đời sống của chúng ta, chứ không phải là lắng nghe của Chúa cũng được, không cũng được, hay là không cần nghe cũng được. Không, lắng nghe tiếng Chúa là phải nghe tiếng Chúa. Chúng ta hầu việc Chúa đích thực là lắng nghe tiếng của Chúa giữa một bão táp này. Đừng có bao giờ nhìn theo, đừng bao giờ nhìn người khác. Cho nên khi mà chạy xe ở đất Hoa Kỳ này, anh chị em biết chạy xe như thế nào không? Không phải là lên cái đường thấy người ta chạy phía trước rồi mình cũng chạy luôn, không có đâu nha. Rất phải lên cái vạch trắng đàng hoàng, nhìn bên tả, nhìn bên hữu, nhìn bên trước, bên sau, họ có đối mặt mình có ai hay không, bắt đầu có chạy. Đời sống đức tin là không có nhìn ai hết. Đời sống đức tin là nhìn chính mình thấy được Chúa, rồi phải chạy, rồi phải đi, rồi phải làm bất cứ một làm việc gì. Dâng hiến cũng phải biết Chúa của mình hãy dâng hiến. Học lời Chúa phải biết mình với Chúa, cầu nguyện để lời Chúa đụng chạm cho mình. Cho nên hầu việc Chúa là như vậy đó. Hầu việc Chúa, hậu thánh có nhiều anh chị em đến đây, hậu thánh của Chúa, nhưng mà bỏ đi nơi khác. Lý do làm sao? Đặt câu hỏi là lý do làm sao? Tại sao vậy? Cho nên đó, đôi lúc mà có những cái chuyện rất là hoang mang, giận hờn vu vơ thôi, bởi vì không nhận ra tiếng, không kinh nghiệm được học lời của Chúa, thiếu lắng nghe tiếng của Chúa cá nhân của mình, cho nên lấy ơn bỏ qua. Hôm nay tôi học vợ của ông Đa-ban đó, là ông Đa-ban là người ác, và vợ ông Đa-ban là người thế nào? Không ngoan. Mà nhìn ông David thế nào? Ông Đa-ban cũng nhìn đi, David lại lấy oán trả ơn. Mà vợ ông Đa-ban đó là người không ngoan. Nhìn ông David được sức giàu, bà cũng được sức giàu từ ơn Chúa. Nhìn oán hay là nhìn ơn đã có. Một người hầu việc Chúa là không bao giờ lấy cái oán mà trả ơn, mà lấy cái ơn nó phải trả ơn. Đây tới Chúa giúp đỡ cho biết bao nhiêu người qua họ để trở lại tiếp nhận Chúa Giêsu và giúp họ đi lời của Chúa. Đây tới Chúa không bao giờ đưa họ đến cái địa ngục hay là đưa họ đến cái chỗ chết đâu. Đây tới Chúa dùng cái lời của Chúa như Hebrew đó, nó là sự sửa phạt, sự như ro như vọt vậy đó. Lời của Chúa sức bắn để cho mài dũa, để cho con dân của Chúa tiếp cận lời của Chúa và họ học lời của Chúa, họ trở nên gì? Tầm thước vóc dạc như Ephesos nói. Hội thánh Chúa nói rõ ràng, nhưng hội thánh xây dựng con người đó là tầm thước vóc dạc. Cho nên ông Phaolô nói là tôi nói với anh em đó, tôi đầy nước mắt, tôi viết lời này như là nước mắt tôi nhìn đoạn 2 câu 4 phần 2, đầy nước mắt, lòng tôi trút khổ với anh em đó. Ông nói như vậy. Chúa yêu thương môn đồ của Ngài, Chúa dạy môn đồ thế nào mà vẫn không nhận ra Chúa. Cho nên ngày hôm nay hậu thánh Chúa rất nhiều nơi, hậu thánh Chúa cũng nhiều nơi, hậu thánh Chúa cũng có nhiều nơi, và có nhiều nơi đến trong nhà thờ bước vô trong thấy con dân Chúa thờ phượng Chúa, giơ tay lên cầu nguyện, nhưng đụng chạm với Chúa họ khóc lóc với Chúa và họ nói năng như là tiếng nói như Chúa với họ trên thiên đàng vậy.
Một hội thánh đó nó như thế nào? Thánh linh ở đâu thì nơi đó có sự sống. Thánh linh ở đâu thì nơi đó có chữa bệnh. Thánh linh ở đâu thì nơi đó có một sự sống mới. Thánh linh ở đâu thì nơi đó cá nhân của họ được thay đổi. Nếu phải Chúa khiến tôi đi trên mặt nước, ông nói có rõ ràng cá nhân ông biết rằng hiểu biết Chúa, nhận biết Chúa, khiến chúng tôi yêu Chúa đi. Chính môn đồ của Chúa từng đi với Chúa, còn ở với Chúa, nhưng mà không hiểu cá nhân. Lần thứ nhất Chúa Giêsu nói rằng thử Chúa Giêsu ở đoạn 8 câu 27 đó, khi trong bão tố đó từng giải cho họ ra khỏi bão tố đó, nhưng mà họ nói với Chúa không? Chúa là ai? Và phép lạ đầu tiên lần thứ nhất đó, Chúa là ai? Rồi để Chúa Giêsu ngoài cuộc đời của họ. Lần này lần thứ hai là Chúa Giêsu có đưa ra phép lạ này lần thứ hai cho ông Phi-rơ. Bây giờ Phi-rơ ông thấy như thế nào? Ông có hỏi Chúa Giêsu là ai không? Nhưng mà khi Chúa Giêsu cho ông từng bước này, thứ nhất chọn chân xuống nước, thứ hai bước đi rồi hầm sụp xuống nước, bước thứ ba là sao? Hãy đến với cùng ta. Nó rõ ràng, hành động rõ ràng và dạy ông từng bước chiến thuật rõ ràng, chiến thuật rõ ràng, chiến thuật rõ ràng. Và chiến lược Chúa Giêsu nói rằng hãy đến cái bờ bên kia rồi bước trả lời, chứ đừng có nói tới bây giờ. Cho nên cái vấn đề là phải qua đi những nan đề, những thử thách, những cái gì đó phải để đó, mà phải hướng đồng bào hướng mắt kia kìa. Ở đây chúng ta dạy chúng tôi cũng như anh chị em vừa học thánh Chúa một cái bài học đó là Chúa Giêsu đến trên đất này, Ngài đối diện với ma quỷ, bảo Chúa Giêsu lên đền thờ nhảy xuống. Chúa không làm, lý do làm sao? Đó là cái kế của ma quỷ, đó là cái chiến thuật giữ Chúa Giêsu. Nhưng mà Ngài nhìn vào cái sự sống, sự chết, bên kia là sự sống lại, chứ không phải nhìn chỗ này đâu. Đầu lúc chúng ta nhìn quá gần, cuộc đời của mình, cái tôi mình quá lớn này, rồi mình bị giữ lại, mình quay đi là Chúa đang kêu gọi mình đi bước xa hơn, chứ không phải chỗ tốt nhất kia kìa, chứ không phải chỗ đây. Cho nên chúng ta thấy là cái sự dân hiến đó, điều mà tốt nhất dâng cho Chúa, đừng bao giờ để mà như người giàu mà dâng của thừa. Đời sống của chúng ta đừng có thừa bứa rồi có dâng lên cho Chúa. Cho nên Chúa nói trong Kinh Thánh rõ ràng. Cho nên tôi nói về Kinh Thánh thôi. Ngài cùng Phi-rơ lên thuyền thì gió cũng còn không. Bây giờ chúng ta thấy rằng khi mà Phi-rơ nhận biết Chúa Giêsu rõ ràng với đời sống cá nhân của mình và mình với Chúa rồi á, thì Ma-thi-ơ đoạn 14 câu 33, 32, 33 đó, thì Phi-rơ cùng lên thuyền với Chúa Giêsu bước vào trong cái thuyền đó, thì chúng ta thấy gió ở ngoài còn không? Thì còn có bão gió không? Bão táp nữa không? Con nó không. Dù là bên ngoài nhưng bên trong vẫn không. Dù là bên ngoài cuộc đời này có thay đổi chăng mà lòng của chúng ta vẫn bình an, vì có Chúa ở trong rồi, có Chúa hiện diện đời sống rồi. Cho nên tất cả những người trong thuyền đó, họ làm gì? Họ quỳ xuống và thờ lại Ngài. Cho nên tất cả những con người mà có Chúa Giêsu hiện diệnในđời sống của họ, làm chủ cuộc đời của họ rồi, tất cả đều thờ phượng Chúa hết, đều quỳ lại thờ phượng Chúa, chứ không bao giờ có một tiếng gì mà ra ngoài khỏi hội thánh Chúa. Không bất cứ một người nào ở đây mà nói là bây giờ tôi không thích hội thánh này, tôi đi hội thánh khác. Chưa bao giờ ai có thể nói điều đó. Tại vì sao vậy? Tất cả đều phải thờ phượng Chúa, chứ không phải thờ phượng cái hội thánh này, thờ phượng cái nhóm kia. Tất cả đều phải thờ phượng Chúa hết, bước vào trong thuyền. Cho nên một điều chúng ta thấy Đức Chúa Trời rất công bình. Dù môn đồ không thấy mà Phi-rơ thấy, thì Chúa ban cho Phi-rơ thấy được những điều phép lạ của Chúa trong đời sống của ông, và thử nghiệm cho một đời sống rõ ràng. Và bây giờ ông cùng đi với Chúa, bước lên thuyền cùng với Chúa, không còn cái vấn đề như làm trước kia mà Chúa là ai nữa, nhưng mà giờ Chúa của tôi là ai? Là Chúa của tôi. Hồi tối này ông chấp sự qua ông giảng cái bài, chia sẻ cái bài, ông nói rằng Chúa là ai? Đối với mình là mình hỏi là mình là ai? Chúa là ai với mình? Rồi đưa ra câu Kinh Thánh là ở trong Gióp đoạn 42 câu 5 đó. Trước đây lỗ tai tôi nghe đầu về Chúa, nhưng mà bây giờ mắt tôi nhìn thấy Chúa, nhìn xem Chúa Giêsu là cậu rể cuối cùng của đức tin, tôi mới bước đi trong đức tin của tôi. Tôi không nhìn tôi chết, tôi không nhìn con người, tôi không nhìn giáo phái gì bất cứ một con người, mà nhìn ngay cả Chúa cá nhân tôi với Chúa và Chúa của tôi. Và tôi hầu về Chúa một cách tự nhiên, hầu về Chúa cá nhân, hầu về Chúa một con người mà được sự kêu gọi của Chúa. Cho nên khi chúng ta thấy rằng ở trong Zoom Hamburg trên bãi cầu nguyện, ở trong Zoom học Kinh Thánh, ở trong Zoom mọi nơi đi Zoom mà vô trong Zoom đó chúng ta có cái gì trong Zoom đó? Học lời Chúa, được cầu nguyện với Chúa là điều phước rồi. Mà lý do làm sao chúng ta không đấy? Lý do làm sao chúng ta không bước vào trong thuyền đó? Lý do làm sao chúng ta không bước vào bên trong đó? Nó có những lý do. Lý do thứ nhất là chúng ta không được đụng chạm cá nhân mình. Lý do thứ hai không học lời Chúa. Lý do thứ ba thiếu sự cầu nguyện cá nhân của mình, lễ bái mỗi ngày trong đêm của mình. Nhà của mình lễ bái không phải là mình đến nhà thờ bữa lễ bái một lần rồi thôi đâu.
Nhà của mình có thể đọc câu Kinh Thánh, hát thánh ca. Mày không được, vui dân học Kinh Thánh, đọc thánh ca, hát cùng với họ, ngồi đó làm việc. 4 năm nay khi Covid đến, tôi không có một bữa nào 5 giờ sáng mà không có mặt trên Zoom. Mà liên tục 4 năm mà sức khỏe không xuống, vẫn đi lên như từ. Bởi vì hát thánh ca cầu nguyện không mà. Đi tới đâu tôi cũng học lời Chúa không mà. Anh chị em ơi, bây giờ tôi thấy rằng đời sống của mình không cần nuôi thuốc nữa. Lời của Đức Chúa Trời hằng sống là lời của Chúa là làm cho mình được cứu rỗi. Lời của Chúa làm cho mình chữa bệnh. Khi công bố lời của Chúa thì được chữa lành. Tôi vào Zoom cầu nguyện đó, những người chưa tiếp nhận Chúa Giêsu họ nghe lời Chúa cầu nguyện cho tin Chúa. Những người ở trong bệnh tật cầu nguyện cho họ được chữa lành. Như vậy thì ai làm? Con người làm mà không đâu. Thời điểm Chúa Giêsu đã làm, và thời điểm hôm nay nè, thời điểm bảo tóm nè, Chúa Giêsu đến rất đúng lúc. Vì canh tư đây mà Chúa không yêu không đến thì môn đồ của Chúa rất là bó rốt. Thời điểm Chúa Giêsu đến rất đúng lúc cho môn đồ của Ngài. Vì Đức Chúa Trời toàn tri Ngài thấy được môn đồ của Ngài đang ở đâu và hiện diện như thế nào. Và Đức Chúa Trời là đang thấy được môn đồ của Chúa đang lo lắng như thế nào. Từ đi núi kìa, Ngài đang cầu nguyện kìa, Ngài đi thẳng vào tâm thiền được chứ. Nhưng mà Ngài vẫn đi bộ trên mặt nước để chi vậy? Môn đồ của Chúa thấy được những điều mà Ngài dạy họ. Ngày hôm nay chúng ta thấy rằng Chúa đang dạy mình mà mình không thấy được vấn đề. Là thứ nhất là chúng ta được học lời Chúa nè, được cầu nguyện nè, được Chúa ban ơn nè. Khi đó chúng ta bắt đầu tăng trưởng thuộc linh mình càng ngày càng bước, càng ngày càng bước. Lúc đó mới nói rằng tôi đi hầu việc Chúa. Bước ra khỏi nhà chưa xong mà làm sao đi khắp cùng trái đất. Cho nên cái tầm nhìn của Chúa Giêsu là hãy cùng trái đất kia kìa, chứ không phải ở đây. Không phải là để cho ma quỷ bỏ Chúa Giêsu hay nhảy xuống. Không phải như vậy. Nhưng mà Chúa Giêsu nó hãy nhìn vô Chúa Giêsu đang sống lại trên đàn kia kìa. Mà chúng ta là nhìn trở lại với mình. Cho nên nhìn bên trong của mình đó mình mới thấy được. Bên trong của mình có gì không mới thấy được trang bị điều gì chưa. Một công ty mà được phát triển nhiều nhất là công ty đó sản phẩm phải được có chất lượng. Nếu công ty đó có sản phẩm không có chất lượng thì thử hỏi công ty đó có phát triển hay không? Thưa là không. Nó chỉ lần hồi rồi tụt xuống thôi. Một con cái của Chúa được sức giàu đặc biệt ban ơn được sự kêu gọi bằng Thánh Linh của Ngài có chất lượng đó là nhìn thấy rằng Chúa đang gọi tôi làm cái gì là tôi làm cái đấy. Bước vào thờ đây, bây giờ Chúa gọi tôi làm cái gì? Tôi làm cái đấy. Chứ không phải là ông mục sư làm, phải là ông mục sư Trọng, mục sư Út hay là tất cả ban chấp hành của tôi làm cái gì tôi có vô tôi làm, không có tôi gì. Không có đâu nha. Không có ai kêu gọi mình hết chứ. Chúa kêu gọi tôi vào trong này tôi làm cái gì. Ví dụ tôi vô ban chấp hành tôi làm, Chúa kêu gọi tôi vào ban chấp hành làm gì? À, có hỏi câu đó trước. Chứ đừng có hỏi là ban chấp hành kêu gọi tôi vô đây làm gì. Như vậy ban chấp hành không phải là người trả lương thôi. Hay là Chúa trả lương, hay là Chúa trả cái ơn đó, hay là ơn bấn oán, hay là oán bấn ơn. Cái điều mà chúng ta cần nói là vì Chúa Giêsu đã chết thay chúng ta nhiều lắm, và tiền của không thể mua được bằng sự chết của Chúa Giêsu đâu. Cho nên chúng ta lấy cái ơn của Chúa Giêsu đã cứu chúng ta đó, trả lại những cái việc làm sai của chúng ta. Vì xin Chúa lại ban phước để chúng ta thấy là Ngài Phi-rơ xin đi trên mặt nước đến cùng với Ngài. Đó là kêu gọi, một cách Phi-rơ kêu gọi đó là kêu gọi gì? Hồi nãy tôi nói là 3 sự kêu gọi, đó là kêu gọi đặc cách vì hoàn cảnh. Cho nên trong hoàn cảnh ông Phi-rơ đến trên mặt nước và đi trên mặt nước kêu gọi ông bằng cách đi đến cùng với Ngài. Hỡi những kẻ mệt mỏi gánh nặng hãy đến cùng với ta ban cho ngươi được yên nghỉ, ách ta dễ chịu và gánh ta nhẹ nhàng. Đó là sự kêu gọi vì qua những điều gì? Đặc cách và hoàn cảnh, đặc cách cho ông thấy rằng đây là sự kêu gọi đặc cách qua hoàn cảnh. Có những bài giảng chẳng hạn như ông Phi-rơ rất xuống ngựa là bài giảng Khải Sô La, là những lời giảng có khi chúng ta được sự kêu gọi. Các ông mục sư giảng có khi kêu gọi tôi. Khi tôi chọn lời Chúa qua mục sư giảng, tôi sẽ thay đổi cuộc đời của tôi. Đó là sự kêu gọi. Nhớ một điều là cá nhân của chúng ta phải được kêu gọi từ nơi Chúa. Và công bố rằng nếu mà không được kêu gọi từ nơi Chúa, chúng ta không có làm một sứ ngôn sứ giả đâu. Bởi vì Ngài muốn chúng ta một con cái của Chúa, một cơ đốc nhân, một con cái của Chúa là được một sứ giả. Tôi gì lần năm 20. Chúng ta được cái ơn đó mà chúng ta không làm. Chứ không phải ông mục sư mới ra làm mà cái ơn đó đâu giảng lời Chúa, ông được có ơn cứ làm đi, còn tôi không cần biết, tôi ở nhà tôi không cần làm gì hết. Không, tôi gì ông Phaolô nói là cái ơn đó là được sứ giả, được nói lời Chúa cho nhiều người khác. Cái ơn đó là tất cả mọi người. Đừng có nói rằng tôi, ông mục sư làm tôi không làm. Tất cả những con cái của Chúa có trách nhiệm vai trò đó là một sứ giả. Cho nên phẩm chất chúng ta sống để đối diện, đó là đối diện phẩm chất đó là Ma-se đoạn 5 câu 16, đó là ảnh hưởng chúng ta, ánh sáng của Chúa phải được tỏa ra cho nhiều người khác. Phẩm chất chúng ta phải được đưa cho nhiều người khác.
Có nhiều lần chúng ta thấy rằng Chúa Giêsu thử nghiệm ông Phi-e-rơ lần thứ hai, thấy rằng rất là chất lượng. Lúc bây giờ ông mới thấy Chúa trong đời sống ông có thánh linh của Chúa rõ ràng, chất lượng rõ ràng. Một công ty được phát triển là chất lượng được coi lại và kiểm tra lại có chất lượng hay không. Thì chính chúng ta hôm nay có thánh linh của Chúa, lại Chúa con là chất lượng đối với Ngài vì thánh linh của Chúa ở trong con. Cho nên Chúa vẫn phán rằng mỗi bước đi của đó Chúa là thử nghiệm. Tôi gặp mà Lương Tuấn ở đây ngồi cười đó. Hồi Lương Tuấn nói tôi nói ông vô IC nha, ông làm nha, ông thử nghiệm nha, ông coi là bước thứ nhất nha, bước thứ hai được không trở lại lần nữa nha, bước thứ ba ông đi đâu mà nói mấy người bầu cử không được rồi, mà thứ ba ông làm lại thử đi, làm thứ tư là ông quyết định là coi như xong rồi đó. 4 lần thử nghiệm, 4 lần nó trả giá như vậy. Mình chia sẻ đi làm việc, đi rồi mình coi lại công việc của mình, thì kiểm tra đời sống của mình phải có máy kiểm tra đời sống của mình, sức khỏe của mình, chứ không ai kiểm tra cho mình đâu. Đức tin của tôi được kiểm tra. Tôi ở một số máy, ở một cái chỗ nào, ở một cái chỗ mà nguội lạnh hay là nóng bức hay là làm bầm, hay là cái chỗ mà gặp ai tôi cũng phần nào. Đức tin tôi nằm ở chỗ nào tôi phải biết. Tôi cầu xin Chúa để chúng tôi có chất lượng thánh linh của Chúa ở trong tôi cũng như Phi-e-rơ. Bây giờ ông nhất định là có Chúa ở trong ông rồi. Sứ hội thánh của Chúa là hội thánh Đức Hằng Sống ở đây. Chúa kêu gọi mỗi chúng ta ngồi ở đây là gần 200 người hiện diện trên danh sách, còn ngồi nhóm lại có thể 70 người, 80 người. Nhưng mà mỗi người đều có sự kêu gọi của Chúa thật sự. Nếu không có kêu gọi của Chúa cá nhân anh chị em và các quý con cái của Chúa thì 20 năm, 20 mấy năm qua không có hành là có mặt ở đây trong như thế này và yểm trợ giúp đỡ hội thánh Chúa như thế này đâu. Tôi nghĩ rằng đó là một sự kêu gọi mà lòng của anh chị em biết thôi, không ai biết. Nhưng mà sáng nay Chúa kêu gọi tôi muốn nói với hội thánh Chúa là đôi lúc chúng ta thấy rằng đến nhà thờ cũng tốt, học lời Chúa cũng tốt, nhưng mà có một điều là tốt nhất là nên vào trong học kinh thánh, học lời Chúa và cầu nguyện, hay là đến nhà thờ cầu nguyện với anh chị em kết nối với nhau, điều tốt nhất như vậy. Và Chúa thấy được toàn tri Ngài biết được môn đồ lo lắng, giống ngược mà bỏ thuyền mà lên đây mà giữa biển, ở vùng biển Galilee mà giống ngược đó, từ núi mà tấp xuống là không có chỗ trốn đâu, chết rồi. Nhưng mà Chúa rất yêu thương. Chúa nói hãy yên lòng đi, ta đây đừng có sợ. Chúa nói hãy yên lòng đi, ta đây đừng sợ. Ngài trấn an như vậy. Ngài rất là yêu thương. Có khi Ngài nói với chúng ta yên lòng đi, có Chúa đây đừng sợ. Nhưng mà chúng ta cứ lo lắng, cứ sợ trước cái hoàn cảnh này, trước cái sự mà đời sống này. Có một chị em ở trong Zoom đó, tôi mời chị vô học kinh thánh, cho nó bận quá. Có nghĩa là cái hoàn cảnh đó làm cho lớn hơn Chúa rồi. Cái việc đi làm nó lớn hơn Chúa rồi. Môn đồ coi hoàn cảnh nó lớn hơn Chúa rồi, cho nên Phi-e-rơ ông coi lớn hơn Chúa rồi. Nhưng mà Chúa chưa để cho ông thấy rằng Chúa lớn hơn khi nào tiếp vào lòng mà tôi thấy lớn hơn. Chúa dạy từng bước để ông tiếp vào lòng kìa. Hột muối là để bên ngoài không có khác đâu quý vị. Khi quý vị để trong miệng rồi, ai uống nước cứ tùy cái nước mà uống. Tôi không biết anh chị em ra rau rạp lời Chúa nữa đâu. Vì khao khát thánh linh Chúa ở trong lòng, trong tấm lòng anh chị em và cá nhân anh chị em rồi. Cho nên Chúa yêu thương rất là kiên nhẫn, Ngài nhẫn nhục, Ngài chờ đợi, Ngài huấn luyện đi từng bước. Hội thánh Chúa ở đây là huấn luyện đi từng bước, có huấn luyện, có dạy dỗ từng bước nhiều năm tháng qua. Nhưng mà để đâu như môn đồ không thấy Chúa khi ở trong bổ thốt, ở trong hoàn cảnh, ở trong làm ăn bỏ hết. Cho nên Chúa công bình, Chúa ban cho chỉ có một mình Phi-e-rơ thôi. Chúng ta là Phi-e-rơ hay là chúng ta là môn đồ của Chúa không lắng nghe tiếng Chúa lúc mà hoàn cảnh như thế này. Nếu trong hoàn cảnh này chúng ta là Phi-e-rơ phải không? Nếu Phi-e-rơ thì Chúa sẽ huấn luyện, Chúa đào tạo, Chúa cá nhân chúng ta, và Chúa cho chúng ta thấy rằng Phi-e-rơ bước đi của Chúa đến cùng với Ngài. Kêu gọi Phi-e-rơ hãy đến cùng với ta, hay là kêu gọi chúng ta ở đây chung. Ngài kêu gọi riêng, kêu gọi ba cái thằng kêu gọi đó là kêu gọi riêng, và Phi-e-rơ thì kêu gọi đến cùng. Đức Chúa Giêsu rất là công bình nha. Nếu mà chúng ta thấy rằng nếu một trong những môn đồ của Chúa mà được kêu gọi như vậy thì đây là được phước. Vì xin Ngài ban phước để mỗi cá nhân chúng ta được phước, là một nguồn phước cho hội thánh Chúa, là từ hội thánh Chúa mà được nguồn phước, vì chúng ta được kêu gọi cá nhân chúng ta như Phi-e-rơ. Năm sau trước Chúa, năm 30 đó, thế kỷ đầu tiên đó, ông Phi-e-rơ giảng bao nhiêu ngàn người thì Chúa được sức giàu bởi thánh linh của Chúa ở trong ông 3.000 người. Đó là tiếp nhận Chúa Giêsu, thì đó là cái điều mà cá nhân ông được đụng chạm Chúa và Chúa của ông, và bắt đầu lời giảng của ông được sức giàu thì hoàn toàn được kết quả rất là lớn.
Vì xin Ngài ban phước để mỗi cá nhân chúng ta ngồi tại đây, để rồi chúng ta nói với Chúa rằng ấy là Chúa, đừng sợ, ấy là Chúa, ấy là Chúa với con. Và Chúa nói rằng ấy là Chúa, tất cả môn đồ của Chúa đi quỳ lại và thờ phượng Ngài. Đúng là Đức Chúa Trời là Chúa, là Đức Chúa Trời, ấy là Chúa. Vì xin Ngài ban phước để mỗi lần của chúng ta nói, khi nói với Chúa rằng lạy Chúa, ấy là Chúa ở trong con, và bây giờ con ở với Chúa và Chúa ở trong con. Màu thánh cùng Đức Lên tôi cầu nguyện xin lại Chúa ban phước cho chúng con qua lời chia sẻ hôm nay, rất ngắn ngủi cho cuộc đời của chúng con, nhưng mà rất dài khi chúng con đối mặt với Ngài và tiếp xúc với Ngài qua nước của thiên đàng. Và chúng con biết rằng ma quỷ sẽ đánh ngã chúng con ở trong lúc mà chúng con đang sống trên đất này, sẽ làm chúng con lùi bước lại, và chiến thuật của nó là kéo lùi chúng con lại, không nhìn thấy hướng phía trước. Phía trước mà Chúa Giêsu đang hướng dẫn các môn đồ của Ngài, phía trước đó là phía trước cần phải đến, đó là sự sống và sự chết của Ngài. Đem chúng con đến tại nước thiên đàng của Ngài, và nơi chân của chúng con đến đó là nước thiên đàng của Ngài sẽ đẹp đặt chúng con ở tại đó. Vì xin Ngài cho chúng con ấy là tại Chúa ở trong lòng của chúng con mà chúng con đi được xa với Ngài. Mỗi vấn đề ở sau lưng của chúng con phải vứt bỏ để chúng con cùng đi với Ngài. Cần mỗi bước đi với Ngài thì Ngài dạy chúng con mỗi đức tin và đức tin lớn lên nữa, để mỗi ngày chúng con đến với Chúa càng gần hơn, càng thêm hơn. Lại Chúa đừng để chúng con phải trở về hư đời sống của chúng con như là đời sống của đời, nhưng mà chúng con mỗi ngày được bước lên như các cánh bay cao, như chim ưng đi, mà sức mới của Chúa làm chúng con tăng lực lên, để mỗi ngày chúng con thấy rằng đời sống chúng con thật hưng phấn và muốn hầu vì Chúa cho đến cuối đời. David nói rằng tôi còn sống, hễ tôi còn sống ngày nào tôi thờ phượng Chúa ngày nay. Lại Chúa ban ơn cầu thánh Chúa có một cái lòng tích cực, hễ con sống ngày nào con hầu vì Chúa ngày nay. Giờ này chúng con dâng hội thánh Chúa, dâng lòng của con lên với hội thánh Chúa, ao ước chúng con để cùng nguyện với hội thánh Chúa hầu vì Chúa đến cuối đời. Vì xin Ngài ở cùng luôn với hội thánh Chúa ngay từ bây giờ, và chúng con hiệp chung trong sự cầu nguyện. Amen. Mà hội thánh không ngôi